chào các độc giả của Sao Star, mình là Soobin Hoàng Sơn. Năm mới Soobin muốn chúc tất cả mọi người luôn luôn mạnh khỏe, gặp nhiều may mắn, phải có thật là nhiều gặt hái trong năm 2016. Kể hơn nữa là sẽ luôn luôn ủng hộ cho Sơn cũng như là team của Sơn, của thành viên, đó mọi người rất nhiều. Chúc mừng năm mới!